Có bao giờ bạn ngồi trước màn hình giao dịch, cảm thấy như đang rơi vào một cơn bão giữa biển khơi? Khi thị trường dâng cao như sóng dữ, bạn thở gấp, tay run, đầu óc quay cuồng với những con số và màu sắc. Trong khoảnh khắc đó, bạn có còn nghe thấy giọng nói bên trong mình không? Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi mỗi video không chỉ là một bài học về thị trường, mà còn là một hành trình quay về nội tâm. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau ngồi lại, thật tĩnh, để khám phá một chủ đề then chốt nhưng cũng đầy thách thức trong hành trình trading. Cảm xúc và lý trí trong trading, tĩnh lặng trong cơn sóng. Trong những phút sắp tới, bạn sẽ không chỉ học cách làm chủ cảm xúc hay vận dụng lý trí, mà còn được dẫn dắt để hiểu sâu hơn về chính mình. Người thật sự đứng sau từng cú click chuột, từng quyết định giao dịch. Hãy để tiếng ồn bên ngoài lắng xuống, hãy để thị trường thôi chi phối bạn. Và hãy để chính bạn, phiên bản tỉnh thức nhất, bước vào hành trình khám phá đầy cảm hứng này. Tĩnh lặng trong cơn sóng khi cảm xúc và lý trí gặp nhau trên biểu đồ. Giữa đêm khuya tĩnh lặng, một trader ngồi một mình trước màn hình phát sáng. Những thanh nến cứ dao động lên xuống như những hơi thở gấp gáp của thị trường. Âm thanh duy nhất vang lên là tiếng tích tắc của đồng hồ treo tường, gợi nhắc về thời gian trôi đi trong im lặng và không thể níu kéo. Anh không nói, không phản ứng vội. Anh chỉ ngồi đó, chăm chú dõi theo thị trường như thể đang nhìn vào một mặt hồ, nơi những gợn sóng bên ngoài chỉ là sự phản chiếu của những gì đang diễn ra bên trong chính mình. Trong thế giới đầy biến động và hỗn loạn này, có một câu hỏi luôn ám ảnh những người làm trading. Điều gì thật sự dẫn đường cho chúng ta? Cảm xúc hay lý trí? Trong mỗi giao dịch, mỗi cú click chuột, luôn có một cuộc chiến âm thầm diễn ra. Một bên là nỗi sợ, lòng tham, sự hưng phấn, kỳ vọng, tất cả những gì khiến ta sống động nhưng cũng dễ đánh mất mình. Bên còn lại là sự tính toán, kế hoạch, kỷ luật, một thế giới lạnh lẽo nhưng đầy ổn định. Và giữa hai bên đó là ta, người đang tìm cách giữ thăng bằng trên một sợi dây mong manh căng giữa hai thái cực. Trading không chỉ là cuộc chơi của phân tích, mà là hành trình nhận diện và hòa giải giữa hai thế lực nội tâm mạnh mẽ nhất, cảm xúc và lý trí. Thấu hiểu cảm xúc trong trading. Cảm xúc không phải là kẻ thù. Nhiều người mới bước vào trading đều có một niềm tin sai lệch, phải loại bỏ hoàn toàn cảm xúc để trở thành một trader thành công. Nhưng sự thật là, cảm xúc không phải là kẻ thù. Chúng là một phần không thể tách rời của con người, là thứ khiến ta nhạy bén, sáng tạo, linh hoạt. Trading không phải là lập trình, và ta cũng không phải là cỗ máy. Cảm xúc chính là phần hồn của trải nghiệm giao dịch. Chúng ta cảm thấy phấn khích khi có chuỗi lệnh thắng, sợ hãi khi thị trường quay đầu, hy vọng khi giá gần chạm take profit và hối hận khi không tuân thủ plan. Tất cả những điều đó là con người, và chính chúng giúp ta trưởng thành nếu ta học cách lắng nghe chúng thay vì chống lại. Hậu quả của việc bị cảm xúc chi phối. Tuy nhiên, điều nguy hiểm không phải là cảm xúc, mà là khi ta bị cảm xúc chi phối mà không hề nhận ra. Một cú pump giá mạnh khiến bạn bỏ luôn plan và vào lệnh lớn hơn mức cho phép. Đó là FOMO. Một chuỗi lệnh thua khiến bạn muốn gỡ gạc bằng một cú all-in. Đó là revenge trading. Một lệnh thắng khiến bạn nghĩ mình đã hiểu thị trường và bỏ qua nguyên tắc. Đó là ảo tưởng quyền lực. Hậu quả là gì? Không chỉ là mất tiền, mà là mất niềm tin vào chính mình. Nhận diện cảm xúc, bước đầu của sự tỉnh thức. Cũng như thiền, sự trưởng thành trong trading bắt đầu bằng nhận diện cảm xúc. Khi bạn có thể gọi tên được nỗi sợ, lòng tham, sự kỳ vọng đang nảy sinh, bạn đang bước vào trạng thái tỉnh thức. Một công cụ đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả là nhật ký cảm xúc. Sau mỗi phiên giao dịch, hãy viết xuống cảm xúc trước, trong và sau khi vào lệnh. Những suy nghĩ bạn có khi thị trường di chuyển, những lý do thật sự đằng sau quyết định. Dần dần, bạn sẽ thấy chính mình rõ ràng hơn bao giờ hết. Sức mạnh của lý trí. Người giữ đèn trong bóng tối. Lý trí không phải là cỗ máy lạnh lùng. Nhiều người nhầm tưởng lý trí là một thứ công cụ phân tích khô khan. Nhưng thực ra, lý trí không phải để đàn áp cảm xúc, mà để điều hướng cảm xúc. Trader lý trí không phải là người không cảm xúc, mà là người điều phối được cảm xúc. Họ biết khi nào nên dừng lại, khi nào nên hành động,
Không phải vì không sợ, mà vì họ hiểu nỗi sợ của mình đến từ đâu. Kỷ luật biểu hiện sống động của lý trí. Kỷ luật không phải là ép buộc bản thân, kỷ luật là tình yêu đối với chính sự tỉnh thức. Một trader lý trí là người có plan rõ ràng, đặt stop loss trước khi vào lệnh, không dịch SL lung tung, không đuổi theo giá. Họ có thể thua nhưng luôn thua có kiểm soát, và chính điều đó giúp họ tồn tại. Một ví dụ đơn giản, bạn có một plan SL 1 kênh 1 ngàn, TP ở 1 kênh 102 Khi giá chạm 1 kênh 1050, bạn thấy có vẻ sẽ đi tiếp. Nhưng thay vì rời SL, bạn giữ nguyên. Kết quả, giá quay đầu, bạn bị dừng lỗ nhưng không tổn thất tinh thần. Ngày hôm sau, bạn vẫn giao dịch như thường. Ngược lại, nếu bạn rời SL, bạn có thể thoát thua, nhưng cũng có thể rơi vào vòng xoáy cảm xúc kéo dài nhiều tháng. Khi lý trí và cảm xúc song hành, lý trí là nền móng, nhưng cảm xúc, khi được rèn luyện, sẽ trở thành trực giác. Một trader giỏi không chỉ có plan logic, mà còn có khả năng cảm nhận nhịp thở của thị trường. Sự rung động rất nhẹ của giá, một cú giật bất thường, đôi khi báo hiệu điều gì đó. Nhưng chỉ những người đã đủ lý trí để không phản ứng vội mới nghe được tiếng nói đó. Cuộc đối thoại giữa cảm xúc và lý trí. Cảm xúc là bản nhạc, phi lý trí là người nhạc trưởng. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trước một dàn nhạc giao hưởng. Các loại cảm xúc, sợ hãi, phấn khích, hy vọng là những nhạc cụ khác nhau. Lý trí chính là người nhạc trưởng. Nếu không có chỉ huy, dàn nhạc sẽ hỗn loạn. Nhưng nếu người nhạc trưởng ép các nhạc cụ im lặng hoàn toàn, thì âm nhạc cũng không còn. Trong trading, ta cần lắng nghe cảm xúc để hiểu mình, nhưng cần lý trí để định hướng hành động. Những bài học chỉ cảm xúc mới dạy được. Một lệnh thua nặng không chỉ là tổn thất tiền bạc, nó là bài học sâu sắc về ngã mạn, thiếu kiên nhẫn, ảo tưởng sức mạnh. Chính trong những khoảnh khắc đau đớn đó, bạn có thể thấy con người thật của mình. Bạn tức giận, bạn thất vọng, bạn tự trách mình. Nhưng nếu bạn không bỏ chạy khỏi những cảm xúc ấy, bạn sẽ trưởng thành. Cảm xúc dạy bạn khiêm tốn. Nó nhắc bạn rằng bạn không thể điều khiển thị trường, chỉ có thể điều khiển chính mình. Những giới hạn của lý trí. Lý trí có thể lập kế hoạch, phân tích xác suất, tính toán tỷ lệ RR. Nhưng thị trường không vận hành theo logic máy móc. Có những lúc thị trường phi logic, và nếu bạn quá cứng nhắc, bạn sẽ không thể thích nghi. Do đó, trader giỏi không phải là người lý trí thuần túy, mà là người biết kết hợp giữa phân tích và cảm nhận, giữa dữ liệu và trực giác. Tâm lý cân bằng, chìa khóa sống còn trong trading. Thiền và sự tỉnh thức trong trading. Thiền không phải là việc ngồi xếp bằng nhắm mắt. Thiền là trạng thái nhận diện liên tục những gì đang diễn ra bên trong và bên ngoài mà không phán xét. Trading chính là môi trường lý tưởng để thực hành thiền. Trước khi vào lệnh, hít một hơi sâu, kiểm tra cảm xúc. Khi giá di chuyển, quan sát tâm lý, không can thiệp vội. Sau khi thoát lệnh, ghi chép lại, không ăn mừng hay tự trách. Trader như Mark Douglas từng nói, mỗi lần bạn giữ được sự bình tĩnh trong thị trường, bạn đang tiến gần hơn tới tự do nội tâm. Thực hành cân bằng cảm xúc và lý trí. Dưới đây là một số thực hành cụ thể giúp duy trì sự cân bằng. Buổi sáng, thiền 5 phút, viết ra trạng thái cảm xúc, mục tiêu giao dịch trong ngày. Trước khi vào lệnh, hỏi chính mình, tôi vào lệnh này vì hệ thống hay vì muốn thắng nhanh? Sau khi vào lệnh, quan sát phản ứng nội tâm, tim đập nhanh, hồi hộp hay bình tĩnh. Cuối ngày, ghi chép lại không chỉ kết quả giao dịch mà cả hành vi tâm lý. Sự im lặng là vũ khí. Trong một thị trường nơi mọi người đều phản ứng, biết im lặng là một lợi thế. Trader bình tĩnh là người biết đứng yên khi cần, không vào lệnh chỉ vì nó sắp chạy. Người thực sự kiểm soát được cảm xúc là người không bị thị trường lôi kéo. Đó là năng lực quý giá nhất và hiếm có nhất khi trading trở thành một hành trình tu tập. Trading là một con đường đưa đến tự hiểu mình. Trading giống như một chiếc gương. Nó phóng đại tất cả những gì đang có trong bạn, cả tốt và xấu. Bạn thiếu kiên nhẫn, thị trường sẽ cho bạn thấy. Bạn ảo tưởng sức mạnh, thị trường sẽ đánh sập điều đó. Bạn khiêm tốn, kỷ luật, tỉnh thức, thị trường sẽ dần mở ra với bạn. Mỗi lệnh, dù thắng hay thua, đều là một bài học về chính mình. Người thắng không phải người thông minh nhất, mà là người hiểu mình nhất. Bạn không cần IQ 160 để thành công trong trading. Bạn cần biết bạn là ai, phản ứng thế nào khi thắng, khi thua, khi chờ đợi. Trading giống như hành trình quay về chính mình. Khi bạn càng hiểu bản thân,
bạn càng ít bị thao túng bởi thị trường. Từ trader đến thiền giả. Nhiều người bắt đầu với mục tiêu kiếm tiền, nhưng càng đi sâu vào trading, họ lại tìm đến thiền, mindfulness, nội tâm. Vì thị trường dạy ta một điều sâu sắc, bạn không thể kiểm soát bên ngoài, chỉ có thể kiểm soát bên trong. Và khi bạn làm được điều đó, mọi thứ bắt đầu thay đổi. Cảm xúc và lý trí không phải là kẻ thù, chúng là hai cánh của cùng một con chim. Chỉ khi cả hai cánh cùng chuyển động hài hòa, bạn mới có thể bay qua những cơn giông bão của thị trường. Người trader thực thụ không phải là người chiến thắng mọi lúc, mà là người giữ được sự tĩnh lặng bên trong, dù thị trường có gào thét ra sao. Đừng loại bỏ cảm xúc, đừng tôn thờ lý trí. Hãy ngồi xuống, hít thở, lắng nghe chính mình và để mọi lệnh giao dịch trở thành một bước chân trên con đường tu tập. Giữa hàng ngàn tín hiệu, hàng triệu chuyển động trên biểu đồ, điều quý giá nhất bạn có thể giữ được không phải là lệnh thắng, mà là sự tĩnh lặng bên trong. Khi cảm xúc và lý trí không còn đối đầu mà hòa quyện như hai dòng chảy trong một con sông, bạn sẽ nhận ra trading không còn là cuộc chiến để thắng thua, mà trở thành một hành trình rèn luyện bản thân, một phương pháp thiền động giữa đời sống hiện đại. Nếu bạn cảm thấy được đánh thức phần nào qua video này, nếu bạn thấy trái tim mình lắng lại dù chỉ một chút, thì có lẽ bạn đã thật sự chạm vào một tầng sâu hơn trong hành trình trading của mình. Hãy tiếp tục đi trên con đường này. Con đường vừa sắc bén như dao mổ, vừa mềm mại như dòng nước. Và đừng quên, mọi biến động trên thị trường chỉ là phản chiếu của những gợn sóng bên trong chính bạn. Đây là Ngẫm Trading, nơi ta cùng nhau học cách trading không chỉ để sống mà để sống sâu hơn.